Vâng, thưa các bạn, sau đây là chương trình về quay slam bóng bỉ bí bỏng. Chào mừng với các bạn đã đến với kênh Đoàn Hân Nguyễn, Đoàn Thanh Hân. Đây, cục slam tròn bí bỏng kéo thật là dài. Nhấn. Em ấy rất là dẻo. Rồi, đây chính là loại thứ hai. Đây, loại màu xanh nước biển, chó nằm bơi trong nước. Đây. Nó tuyệt vời ông mặt trời, rất là dẻo. Ồ, đất quá. Cái nhẹ thôi, đừng cái mạnh này. Đừng gì nhẹ mất trụ. Nó đi ngược đây, rất đẹp nha các bạn. Chó con chó. Chó nghe vào Gong. đi đi chỗ khác. Các thành viên trong gia đình. Mình phá không? Đâu, bây giờ mình sẽ kết thúc với slam màu xanh nha các bạn. Tiếp theo sẽ là slam banana, slam chuối. Banana. Slam này là slam trơn. Wow, Dương Ngọc đau mắt rồi. Mình đã lấy ra rồi, đây. Tất nhiên mình sẽ không bỏ bằng chuối, cục này rất là đẹp. Đây, mình sẽ để đây. Mắt thần của viên ngọc. Rất là bự. Để lên lại nhé. Qua đi ngắm cảnh. Very good. Đây là chị thử nha. Bữa ăn nè. Rồi tiếp theo đến loại thứ hai. Đây là slam. Đây chỉ là bộ slam rất là đẹp. Mỗi lần nữa. Nó hấp bánh nha các bạn. Em có lấy slam này không? Mình slam này là đã rất có rất là nhiều đẹp mình rồi. Slam này đã có rất là nhiều bạn đẹp của mình rồi. Video đến đây là kết thúc. Chúc các bạn một buổi tối vui vẻ.